Xích xích đừng ốc ní ngày nâng dương mà phơ đầm đôn bà rang bùm bông phải xe hai khửm xóm với miên bột cà hóm cà rốt đầm đôn bà rang sạc tấm cò xó mà rách bông muón mà sao rốt đi hay nâng mà sao bùm bông dương cho từ luồng rang cho chùm hôi đó cắt vi chỉ đông tui xanh đó rồi chùm hôi chập chẩn chùm hôi vi pin một hơi cho sao sẽ bị tí đó tập anh này cái này đi cắt tấm mà do cô lấy rồi tôi sẽ cái nhé hay đi tí nè giờ sạch cho em mới cho anh nặng ok anh nặng ấy mình bật lên tới bạn nó chắc đó đã cọp chút bột bột không có đã tan thì nấu chất bao nhiêu nữa có xó, uống cà phê
mà đấy mà sắp cà phê được nè ta rồi đi bây sắp cà phê sang bóng mà sắp bài bông món gọt cô biển tới làm sao bông ăn pizza phía nè pizza phía bài á bỏ việc sắp chốt nèตอบมาตกเวทโจเจเนี่ยอย่าไปดับแต่ดับปลาเหมือนตีนะแต่เป็นชาโจน้ำใบเยอะตัวฟองเราเยอะแต่ขนาดนี้การได้เยอะโจเฟิร์มมูดแบบไม่ตามจนโหนจัดบ่อยเยอะmua về chán á đợi lộn một con vô được rồi tôi chưa chỉ được này ấy ăn nhau thì người ta tây ban này chụp kia là bị ô ca tí nào bị ba đây